Chào mừng các bạn đến với kênh Bài học từ cuộc sống. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một câu chuyện đầy cảm hứng về sự kiên cường và hy sinh của một người mẹ. Hãy cùng lắng nghe câu chuyện của Thu, một người phụ nữ trẻ phải vượt qua những thử thách không tưởng để bảo vệ con cái và tìm lại sự bình yên trong cuộc sống. Chương 1. Khởi đầu đầy khó khăn. Thu là một người phụ nữ trẻ, mạnh mẽ và đầy hy vọng về tương lai. Cô vừa trải qua một trong những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong cuộc đời, việc trở thành mẹ. Hai đứa con sinh đôi của cô ra đời trong niềm hạnh phúc vô bờ, làm cho gia đình nhỏ của cô dường như trọn vẹn hơn bao giờ hết. Cô đã tưởng tượng về một ngôi nhà đầy ắp tiếng cười, nơi những đứa trẻ sẽ được nuôi dưỡng bằng tình yêu thương và sự chăm sóc của cả cha lẫn mẹ. Tuy nhiên, ngay sau khi những đứa trẻ chào đời, cuộc sống của Thu bắt đầu thay đổi theo một cách mà cô không thể nào ngờ tới. Chồng của Thu, Hoàng, người mà cô luôn tin tưởng và yêu thương, lại không hề chia sẻ niềm vui ấy. Hoàng trở nên lạnh lùng, xa cách và thiếu quan tâm đến vợ con. Mỗi khi cô nhìn vào mắt anh, thay vì thấy sự dịu dàng và tình yêu thương như trước, Thu chỉ thấy sự lạnh lẽo và xa lạ. Điều này làm trái tim cô đau đớn, nhưng cô không hiểu tại sao Hoàng lại thay đổi đến vậy. Ban đầu, Thu tưởng rằng Hoàng chỉ có chút lo lắng do áp lực của việc làm cha, nhưng sau một thời gian, mọi chuyện dường như không chỉ đơn giản như vậy. Hoàng không chỉ trở nên thiếu quan tâm mà còn bắt đầu nghi ngờ về nguồn gốc của những đứa trẻ. Anh ta tự hỏi liệu hai đứa trẻ này có thật sự là con của anh ta không? Những lời nghi ngờ này như một cú đòn giáng mạnh vào trái tim của Thu, khiến cô cảm thấy hoang mang và tổn thương. Hoàng không chịu lắng nghe lời giải thích của Thu. Anh ta khăng khăng rằng những đứa trẻ không thể là con của mình, mà có thể là kết quả của một sự sai lầm nào đó. Cảm giác này càng ngày càng trở nên rõ ràng hơn trong Hoàng, và anh ta bắt đầu thể hiện sự căm ghét đối với các con. Thu cố gắng giải thích, cố gắng đưa ra những chứng cứ khoa học và hợp lý để chứng minh rằng chúng chính là con của Hoàng, nhưng tất cả chỉ nhận được sự bác bỏ. Hoàng không chịu lắng nghe, không thèm để ý đến cảm xúc của Thu, cũng như không quan tâm đến những lời giải thích chân thành mà cô đưa ra. Mỗi lần cô cố gắng ngồi lại và nói chuyện, anh ta lại tìm lý do để tránh né, để không phải đối mặt với sự thật. Những cử chỉ lạnh lùng, những lời nói thẳng thừng khiến Thu cảm thấy bị tổn thương đến tột cùng. Cô không thể hiểu tại sao Hoàng lại có thể làm vậy, tại sao anh không thể đặt niềm tin vào cô, vào gia đình mà họ đã cùng nhau xây dựng. Trong suốt những ngày tháng ấy, Thu cảm thấy như mình đang sống trong một thế giới cô đơn, không có ai để chia sẻ những lo lắng, những cảm xúc của bản thân. Hoàng không chỉ trở thành người xa lạ với cô mà còn là người mà cô cần phải bảo vệ, dù anh ấy chính là người mà cô yêu thương nhất. Những đêm dài cô thức trắng, chăm sóc con, nỗi đau trong lòng không thể vơi đi được. Những giọt nước mắt lăn dài trên gương mặt của Thu, nhưng cô không thể nào ngừng hy vọng vào một ngày mai tươi sáng hơn, khi Hoàng sẽ hiểu và quay lại yêu thương gia đình của mình. Những ngày tiếp theo, Hoàng dường như càng xa cách hơn. Anh bắt đầu không về nhà, hoặc về rất muộn, không một lời giải thích. Cả hai vợ chồng chẳng còn nói chuyện, và Thu nhận ra rằng sự im lặng này đang dần giết chết tình yêu của họ. Cô tự hỏi liệu Hoàng còn yêu cô hay không? Liệu anh còn nhớ những ngày tháng ngọt ngào khi họ vừa mới yêu nhau và xây dựng những ước mơ về một gia đình hạnh phúc? Nhưng tất cả chỉ là những câu hỏi vô vọng, không có lời đáp. Một buổi tối, khi Hoàng trở về, anh ta đưa ra một quyết định khiến Thu như sụp đổ. Hoàng tuyên bố rằng anh ta không thể tiếp tục sống cùng cô nữa. Anh ta cảm thấy không thể chấp nhận được sự nghi ngờ mà anh đã luôn mang trong lòng. Hoàng không chỉ đuổi cô ra khỏi nhà mà còn cướp đi tất cả tài sản mà hai người đã xây dựng cùng nhau. Anh ta quyết định bỏ đi, để lại Thu cùng hai đứa trẻ bơ vơ, không nơi nương tựa. Cảm giác đau đớn và bất lực bao trùm lên Thu. Cô không thể ngờ rằng người mà cô đã yêu thương và tin tưởng lại có thể đối xử với cô như vậy. Không có gì đau đớn hơn khi bị chính người mình yêu bỏ rơi. Thu cảm thấy như thế giới sụp đổ trước mắt mình. Cô không chỉ mất đi người bạn đời mà còn mất đi tất cả những gì cô đã cố gắng xây dựng. Những đứa trẻ, dù chúng vô tội, lại trở thành gánh nặng trong mắt Hoàng, và trong lòng Thu, cô cảm thấy như mình bị phản bội một cách thảm hại. Nhưng ở thời điểm này, Thu không thể cho phép mình gục ngã. Cô quyết định sẽ không để những khó khăn này quật ngã mình. Cô có thể mất đi người chồng mà cô yêu thương, nhưng cô không thể để các con phải chịu thiệt thòi. Cô quyết tâm phải làm gì đó để có thể chăm sóc chúng, để không phải sống trong nỗi cô đơn và thất vọng. Chương 2. Đường dài đầy cạm bẫy. Sau khi Hoàng ra đi, Thu cảm thấy mình như bị bỏ lại trong bóng tối. Mỗi ngày cô phải đối mặt với những thử thách mới, vừa là người mẹ, vừa là người cha trong gia đình. Cô không có nhiều thời gian để nghĩ về bản thân, vì công việc và trách nhiệm chăm sóc hai đứa trẻ chiếm hết mọi suy nghĩ của cô.
Nhưng Thu không thể để bản thân gục ngã. Cô biết rằng cô phải mạnh mẽ để cho các con có một tương lai tốt đẹp hơn. Ban đầu, cuộc sống của Thu rất khó khăn. Cô phải làm việc cật lực để có thể trang trải cuộc sống cho ba mẹ con. Một mình chăm sóc hai đứa trẻ, cô chẳng có nhiều thời gian nghỉ ngơi. Những đêm dài thức trắng chăm sóc con, những ngày dài làm việc không ngừng nghỉ đã khiến cô kiệt sức. Tuy nhiên, cô vẫn giữ vững niềm tin và hy vọng rằng mọi khó khăn sẽ qua đi. Thu không thể ngờ rằng, khi cô đang cố gắng tự đứng vững, một cơn bão lớn khác lại ập đến. Một ngày nọ, khi cô đang đi chợ để mua thực phẩm cho bữa tối, cô nhận được cuộc gọi từ mẹ của mình. Bà gọi với giọng lo lắng và bồn chồn. Con ơi, có chuyện rồi, con phải về ngay lập tức. Cảm giác bất an dâng lên trong lòng Thu, cô vội vã bỏ lại giỏ đồ và chạy ngay về nhà. Khi về đến nơi, Thu thấy mẹ mình đang ngồi trên ghế, mắt đỏ hoe vì lo lắng. Bà kể rằng Hoàng đã liên lạc với bà và đe dọa sẽ kiện Thu vì tội bắt cóc con cái của anh ta. Cảm giác bàng hoàng, sợ hãi bao trùm lấy Thu. Cô không thể hiểu nổi vì sao Hoàng lại có thể làm điều này. Anh ta từng là người yêu thương cô hết mực, và giờ đây lại là người muốn phá hủy cuộc sống của cô. Những lời đe dọa của Hoàng khiến Thu cảm thấy bị bao vây. Cô không biết phải làm gì để bảo vệ mình và các con. Cô bắt đầu lo sợ rằng sẽ mất quyền nuôi con và cuộc sống của cô sẽ rơi vào hỗn loạn. Tuy nhiên, Thu biết rằng cô không thể để nỗi sợ hãi chiến thắng. Cô phải đứng lên và chiến đấu vì con cái. Dù đã cố gắng tìm kiếm sự giúp đỡ từ bạn bè và gia đình, nhưng cô cảm thấy mình đang bị đẩy vào một tình thế vô cùng khó khăn. Hoàng vẫn kiên quyết đâm đơn kiện, và mọi người xung quanh cô đều bối rối không biết phải làm gì. Cảm giác bất lực lại dâng lên trong lòng Thu, nhưng cô không thể từ bỏ. Cô quyết định sẽ tìm mọi cách để bảo vệ quyền lợi của mình và hai đứa trẻ. Chương 3. Đứng dậy sau biến cố. Thời gian trôi qua, và dù có rất nhiều khó khăn, Thu vẫn không ngừng chiến đấu. Cô quyết định tìm kiếm sự trợ giúp từ một luật sư, hy vọng rằng anh ta sẽ giúp cô chiến thắng trong cuộc chiến này. Sau khi tìm hiểu kỹ lưỡng, cô tìm được một luật sư có kinh nghiệm trong các vụ tranh chấp quyền nuôi con và bắt đầu cùng anh ta chuẩn bị cho cuộc chiến pháp lý. Cả hai bên đều tranh cãi quyết liệt về quyền nuôi con, và Hoàng không hề tỏ ra dễ dàng bỏ cuộc. Nhưng sự kiên cường và lòng yêu thương của Thu dành cho các con đã tiếp thêm sức mạnh cho cô. Dù mỗi ngày cô đều cảm thấy mệt mỏi và lo sợ, nhưng cô vẫn không từ bỏ. Cô tiếp tục chiến đấu, vì cô biết rằng không có ai khác có thể bảo vệ các con như cô. Cuối cùng, sau một thời gian dài tranh cãi, Thu giành được quyền nuôi con. Mặc dù quá trình này đầy đau đớn và khó khăn, nhưng Thu đã chứng minh được rằng tình yêu mẹ dành cho con là vô bờ bến. Và hơn hết, cô đã không để sự nghi ngờ và sự lạnh lùng của Hoàng phá vỡ hạnh phúc gia đình nhỏ của mình. Chương 4. Con đường mới. Khi cuộc chiến pháp lý kết thúc, Thu cảm thấy như một gánh nặng đã được gỡ bỏ khỏi vai. Mặc dù cô đã giành được quyền nuôi con, nhưng vết thương tâm lý từ cuộc chiến vẫn còn đó. Những ngày dài trong tòa án, những lời chỉ trích và sự căng thẳng không thể nào xóa nhòa khỏi tâm trí cô. Tuy nhiên, Thu không cho phép mình gục ngã. Cô biết rằng cuộc sống vẫn phải tiếp tục và con cái vẫn cần cô mạnh mẽ. Sau khi giải quyết xong chuyện pháp lý, Thu quyết định thay đổi cuộc sống của mình. Cô bắt đầu tìm kiếm một công việc ổn định hơn, để có thể chu cấp cho gia đình mà không phải quá lo lắng về tiền bạc. Cô bắt đầu tham gia các khóa học để nâng cao kỹ năng và kiến thức, với hy vọng rằng một ngày nào đó, cô có thể tự lập và mang lại cho các con một tương lai tươi sáng hơn. Công việc mới của Thu là một công việc văn phòng, nhưng cô phải làm việc suốt 10 giờ mỗi ngày. Tuy mệt mỏi nhưng cô cảm thấy hạnh phúc vì mình có thể lo liệu tốt cho các con. Mỗi ngày đi làm về, cô đều cố gắng dành thời gian chơi đùa với chúng, chia sẻ những câu chuyện nhỏ và chăm sóc chúng như cách mà cô đã làm suốt những năm qua. Một ngày, khi Thu đang dọn dẹp nhà cửa, cô nhận được một cuộc gọi bất ngờ từ một người bạn cũ. Đó là Khang, một người bạn mà cô đã từng quen biết khi còn đi học. Khang chia sẻ rằng anh đã quay lại thành phố sau nhiều năm làm việc ở nước ngoài và muốn gặp lại Thu. Dù có chút bất ngờ, nhưng Thu vẫn đồng ý gặp anh vì cô luôn trân trọng tình bạn của mình. Khi gặp lại nhau, Khang không giấu được sự ngạc nhiên khi thấy Thu đã trưởng thành và mạnh mẽ đến vậy. Anh cảm động trước sự hy sinh của cô và nói rằng anh rất mong muốn có thể giúp đỡ cô, dù chỉ là một phần nhỏ trong cuộc sống của cô. Sau những câu chuyện dài, Thu cảm nhận được một tia hy vọng mới trong trái tim mình. Cô chưa bao giờ nghĩ rằng mình sẽ có thể mở lòng với một người đàn ông khác, nhưng với Khang, cô cảm thấy an toàn và được hiểu. Khang bắt đầu đến thăm gia đình Thu thường xuyên hơn. Anh không chỉ giúp đỡ cô trong công việc nhà, mà còn dành thời gian chơi với các con của cô, khiến chúng cảm thấy có một người bạn mới đáng tin cậy. Dần dần,
Thu cảm nhận được sự thay đổi trong chính mình. Cô không còn chỉ là một người mẹ đơn thân lo lắng cho tương lai, mà còn là một người phụ nữ có quyền mơ ước, có thể chia sẻ những niềm vui, nỗi buồn và những khát khao trong cuộc sống. Tuy nhiên, cuộc sống không phải lúc nào cũng màu hồng. Một ngày nọ, khi Thu đang làm việc, cô nhận được một cuộc gọi từ mẹ của mình. Bà nói rằng Hoàng lại tiếp tục gây rối. Anh ta không chấp nhận thất bại trong cuộc chiến pháp lý và muốn khởi kiện lại về quyền nuôi con. Thu cảm thấy tất cả những nỗ lực trước đây của mình như bị đổ sông đổ bể. Nhưng lần này, cô đã chuẩn bị sẵn sàng. Cô không còn là người phụ nữ yếu đuối trước đây nữa. Cô đã có sức mạnh để đối mặt với mọi thử thách. Chương 5. Những quyết định quan trọng. Dù bị Hoàng đe dọa, nhưng lần này Thu không sợ hãi. Cô biết mình phải bảo vệ quyền lợi của mình và các con đến cùng. Cùng với sự giúp đỡ của Khang và các luật sư, Thu quyết định không lùi bước. Cô tìm hiểu kỹ lưỡng về luật pháp, tham gia các buổi hội thảo và học hỏi từ những người đi trước. Dần dần, Thu nhận ra rằng cô có quyền được yêu cầu một cuộc sống tốt đẹp, không chỉ cho bản thân mà còn cho các con. Cuộc chiến pháp lý lần này kéo dài hơn trước, nhưng với sự kiên cường và tinh thần chiến đấu của Thu, cô đã thành công. Tòa án xác nhận lại quyền nuôi con của cô, và Hoàng cuối cùng cũng phải chấp nhận thất bại. Điều quan trọng hơn là, qua tất cả những thử thách này, Thu đã không chỉ bảo vệ được gia đình mình mà còn nhận ra rằng cô có thể tự đứng vững mà không cần ai khác. Cuộc sống của Thu dần trở lại bình yên. Cô và Khang quyết định cùng nhau xây dựng một tương lai mới, không chỉ vì bản thân mà còn vì các con. Họ trở thành một gia đình mới, nơi tình yêu và sự hiểu biết là yếu tố kết nối tất cả. Và thế là, Thu tiếp tục cuộc hành trình của mình, với niềm tin và hy vọng vào những ngày tốt đẹp hơn, luôn sẵn sàng đối mặt với mọi thử thách, vì cô biết rằng tình yêu gia đình sẽ luôn là sức mạnh lớn nhất để cô vượt qua mọi khó khăn. Chương 6. Những bước tiến mới. Sau chiến thắng pháp lý, cuộc sống của Thu dần trở nên ổn định hơn, nhưng cô biết rằng mỗi bước đi vẫn cần phải thận trọng. Dù vậy, tâm trạng của cô lúc này đã khác rất nhiều so với những ngày đầu, khi mọi thứ tưởng chừng như sụp đổ. Giờ đây, cô cảm nhận được sự tự tin và sức mạnh từ chính bản thân mình, và đó là điều mà cô chưa bao giờ nghĩ mình có thể có được. Một buổi tối, khi gia đình cô đang quây quần bên nhau, Khang ngồi cùng cô, nhìn những đứa trẻ chơi đùa, anh nhẹ nhàng nói: "Em làm được rồi. Anh rất tự hào về em, về cách em đã vượt qua mọi thứ." Thu mỉm cười, không nói gì. Cô không cần phải nói gì nhiều. Lời nói của Khang là đủ để cô cảm nhận được sự đồng cảm, sự hỗ trợ không chỉ từ anh mà từ cả cuộc sống mới mà họ đang xây dựng cùng nhau. Dù đã trải qua rất nhiều thử thách, nhưng Thu không cho phép mình ngừng mơ ước. Cô luôn muốn những đứa trẻ của mình có thể lớn lên trong một môi trường yêu thương và đầy hy vọng. Chính vì thế, cô quyết định tham gia một khóa học ngắn hạn về tâm lý trẻ em, để có thể nuôi dưỡng các con tốt hơn. Cô cũng bắt đầu viết một cuốn sách chia sẻ về hành trình làm mẹ đơn thân của mình, với hy vọng rằng câu chuyện của cô có thể truyền cảm hứng cho những người phụ nữ khác trong hoàn cảnh tương tự. Cùng lúc đó, công việc của Thu tại văn phòng cũng dần phát triển. Cô được thăng chức lên vị trí quản lý. Điều này không chỉ mang lại cho cô một mức thu nhập tốt hơn mà còn chứng tỏ năng lực và sự nỗ lực của cô trong công việc. Mỗi buổi tối khi về nhà, cô lại ngồi bên bàn làm việc, chăm sóc con cái, rồi thức khuya để hoàn thành những dự án của mình. Mặc dù mệt mỏi, nhưng Thu cảm thấy mình đang đi đúng hướng. Một hôm, khi đang làm việc tại công ty, cô nhận được một cuộc gọi bất ngờ từ Hoàng. Anh ta muốn gặp cô để thảo luận về việc chia sẻ quyền nuôi con. Mặc dù đã rất lâu không nghe từ anh, nhưng Thu biết rằng cuộc gọi này không phải là một chuyện nhỏ. Sau một thời gian im lặng, Hoàng cuối cùng cũng muốn quay lại, và Thu không thể không cảm thấy lo lắng. "Em không biết anh muốn gì, nhưng chúng ta đã giải quyết xong mọi thứ trước đây rồi," Thu trả lời lạnh lùng. "Anh muốn có một cơ hội nữa. Anh đã thay đổi, em biết không?" Hoàng nói, giọng anh đầy vẻ thuyết phục. Thu suy nghĩ trong giây lát. Cô không phải là người dễ dàng tin vào những lời nói suông, nhất là sau những gì đã xảy ra. Tuy nhiên, cô hiểu rằng quyền lợi của các con là quan trọng nhất. Vì vậy, cô quyết định gặp anh một lần nữa, để thảo luận về những điều anh muốn thay đổi. Nhưng lần này, Thu sẽ không dễ dàng tin vào những lời hứa suông. Cô đã quá đủ mạnh mẽ để bảo vệ những gì quan trọng nhất đối với mình. Chương 7. Thử thách mới. Cuộc gặp gỡ với Hoàng diễn ra trong một quán cà phê yên tĩnh. Không khí giữa họ có vẻ căng thẳng, nhưng cũng có sự bình tĩnh mà trước đây chưa bao giờ có. Hoàng chia sẻ rằng anh đã nhận ra lỗi lầm của mình và mong muốn có thể tham gia vào cuộc sống của các con, giúp chúng trưởng thành trong một môi trường tốt đẹp hơn. Tuy nhiên, Thu không vội vàng quyết định.
Cô biết rằng hành động nói lên nhiều hơn lời nói. Anh muốn làm gì để chứng minh sự thay đổi của mình? Thu hỏi. Hoàng im lặng một lúc rồi đáp. Anh muốn dành thời gian với các con. Anh sẽ tìm một công việc ổn định và không để chúng phải lo lắng về tài chính nữa. Thu không thể không cảm thấy một chút hy vọng le lói trong lời nói của anh. Nhưng cô biết, những lời hứa không thể đủ để thay đổi quá khứ. Cô cần thời gian để suy nghĩ. Cô không chỉ nghĩ cho mình mà còn cho các con, vì cô không muốn chúng phải chịu đựng thêm bất kỳ nỗi đau nào nữa. Cô quyết định sẽ cho Hoàng một cơ hội, nhưng chỉ khi anh thật sự chứng minh được rằng anh có thể thay đổi. Và lần này, nếu anh thất bại, cô sẽ không bao giờ tha thứ nữa. Cùng lúc, Khang tiếp tục là một nguồn động viên lớn trong cuộc sống của Thu. Anh không chỉ giúp đỡ cô về mặt công việc, mà còn là người bạn chân thành, luôn bên cạnh cô trong mọi hoàn cảnh. Một tháng sau cuộc gặp gỡ với Hoàng, cô nhận thấy anh đã bắt đầu thay đổi, dù chưa hoàn toàn như lời anh nói, nhưng ít nhất anh cũng đã có những bước tiến trong việc tìm kiếm một công việc ổn định và bắt đầu tham gia vào các hoạt động của các con. Thu cảm thấy một sự chuyển mình trong gia đình. Mặc dù không thể quên đi quá khứ, nhưng cô tin rằng cơ hội thay đổi có thể mang đến một tương lai tốt đẹp hơn cho tất cả mọi người. Chương 8. Những nghi lễ của tình yêu. Sau một thời gian dài sống độc lập, Thu bắt đầu cảm thấy rằng tình cảm của mình với Khang không còn là những tình cảm đơn giản nữa. Mối quan hệ của họ đã vượt qua những thử thách khó khăn và sự nghi ngờ từ những người xung quanh. Nhưng giờ đây, tình cảm ấy đã trở thành một phần quan trọng trong cuộc sống của cô. Cô cảm thấy rằng mình không thể thiếu anh. Một buổi tối, khi các con đã ngủ say, Khang ngồi bên cạnh Thu, nhìn cô một cách trìu mến. Anh chậm rãi nói, anh không biết mình sẽ đi được bao xa với em, nhưng anh tin là mình sẽ đi cùng em đến tận cùng. Thu nhìn anh, không biết phải nói gì. Cô cảm nhận được sự chân thành trong lời nói của Khang, nhưng trong lòng cô vẫn có chút gì đó băn khoăn. Liệu cô có đủ can đảm để chấp nhận một tình yêu mới, sau tất cả những tổn thương đã qua? Anh có thật sự sẵn sàng để bước vào cuộc sống của em và các con không? Thu hỏi, giọng có chút lo lắng. Khang nắm lấy tay cô, mắt anh ánh lên sự kiên định. Anh đã sẵn sàng từ lâu rồi, Thu. Anh yêu em và yêu cả các con. Anh sẽ không bao giờ bỏ rơi em. Cô cảm thấy một niềm hạnh phúc nhẹ nhàng len lỏi vào trái tim mình. Cô đã từng tự hỏi liệu có thể yêu thêm một lần nữa, liệu mình có đủ sức để tin tưởng một người nữa hay không? Nhưng giờ đây, câu trả lời dường như đã rõ ràng. Khang không phải là một người hoàn hảo, nhưng anh là người mà cô có thể tin tưởng, người sẽ luôn đứng bên cô dù có chuyện gì xảy ra. Ngày hôm sau, Thu quyết định tổ chức một bữa tiệc nhỏ để giới thiệu Khang với các con của mình. Cô muốn chắc chắn rằng họ sẽ đón nhận anh như một phần của gia đình. Dù rằng các con cô còn nhỏ, nhưng cô muốn chúng hiểu rằng mẹ của chúng xứng đáng được yêu thương và hạnh phúc. Mọi thứ diễn ra rất suôn sẻ. Các con của Thu tuy còn bỡ ngỡ nhưng đều rất thân thiện và vui vẻ. Khang cũng rất khéo léo trong việc giao tiếp với các bé, khiến chúng cảm thấy thoải mái. Mặc dù vẫn còn chút e ngại, nhưng Thu cảm thấy nhẹ lòng. Tối hôm đó, khi mọi người đã về hết, Thu và Khang cùng ngồi bên nhau. Cô nhìn anh, rồi nói với giọng điềm tĩnh. Em rất vui khi có anh bên cạnh, Khang. Cảm ơn anh đã luôn ở đây, dù cuộc sống có khó khăn thế nào. Khang mỉm cười, ánh mắt đầy tình cảm. Với anh, em và các con là tất cả. Anh sẽ luôn ở đây, cho dù có chuyện gì xảy ra. Thu cảm nhận được sự ấm áp trong lòng. Cô biết rằng tình yêu của họ đang lớn dần, từng ngày từng giờ, và dù cuộc sống có vất vả thế nào, họ sẽ luôn cùng nhau vượt qua. Chương 9, cánh cửa mới. Một buổi sáng, khi Thu đang chuẩn bị bữa sáng cho các con, cô nhận được một cuộc gọi từ một công ty lớn. Họ muốn mời cô tham gia một dự án lớn mà cô đã ứng tuyển cách đây vài tháng. Đây là cơ hội cô không thể bỏ qua, nhưng nó cũng đồng nghĩa với việc cô sẽ phải xa nhà một thời gian. Cảm giác bối rối và phân vân tràn ngập trong lòng Thu. Cô muốn nhận cơ hội này vì đó là bước tiến lớn trong sự nghiệp của mình, nhưng cô cũng lo lắng về các con và gia đình. Khang nhận ra sự căng thẳng của cô và hỏi, em sao vậy? Có chuyện gì không ổn? Thu chia sẻ về cuộc gọi từ công ty và sự phân vân trong lòng cô. Khang nhìn cô một cách ân cần và nói, em xứng đáng với cơ hội này. Anh sẽ giúp em chăm sóc các con. Đừng lo lắng quá, chúng ta sẽ sắp xếp ổn thỏa mà. Mặc dù trong lòng Thu vẫn còn chút lo âu, nhưng cô cảm nhận được sự ủng hộ và tình yêu mà Khang dành cho mình. Sau một lúc suy nghĩ, cô quyết định nhận lời mời và thử sức với cơ hội này. Đây là bước đi lớn trong cuộc sống, và cô muốn chứng minh rằng mình có thể làm được mọi thứ. Cô nhìn các con, rồi nhìn Khang với ánh mắt đầy biết ơn. Cảm ơn anh,
Khang, em sẽ không thể làm được điều này nếu không có anh. Anh mỉm cười, xoa đầu cô. Chúng ta sẽ cùng nhau làm tất cả. Anh tin vào em, Thu. Thu cảm thấy một niềm tin lớn lao trong lòng. Cuộc sống của cô, từ những ngày đen tối đến những giờ phút hạnh phúc bên gia đình và Khang, đã thay đổi. Và giờ đây, cô sẽ bước vào một cánh cửa mới, đầy thách thức nhưng cũng đầy hy vọng. Chương 10. Cuộc sống mới. Những ngày đầu khi Thu nhận công việc mới, cuộc sống của cô dường như bị xáo trộn hoàn toàn. Cô phải làm quen với một lịch trình dày đặc, những cuộc họp căng thẳng và những yêu cầu khắt khe từ công ty. Tuy nhiên, dù cho công việc có bận rộn đến đâu, Thu vẫn không quên dành thời gian cho gia đình. Khang luôn là người ở bên cô, hỗ trợ và chia sẻ mọi khó khăn. Anh không chỉ chăm sóc các con mà còn tạo cho họ một môi trường ổn định, vui vẻ để Thu có thể yên tâm làm việc. Mỗi tối, sau khi trở về từ công ty, Thu luôn cảm thấy được chào đón bằng những nụ cười và tình cảm ấm áp từ gia đình mình. Một buổi tối, khi Thu về nhà muộn, cô thấy Khang đang cùng các con chuẩn bị bữa tối. Anh nhìn thấy cô mỉm cười và nói, em về rồi, hôm nay công việc thế nào? Thu thở dài, cảm thấy mệt mỏi nhưng cũng đầy tự hào. Công việc khó khăn hơn em nghĩ, nhưng em sẽ không bỏ cuộc. Anh vẫn chưa mệt à? Khang lắc đầu, ánh mắt dịu dàng. Anh không mệt vì em và các con. Chỉ cần thấy em hạnh phúc là anh vui rồi. Thu ngồi xuống, cảm giác như mọi căng thẳng trong người tan biến khi nghe những lời nói ấm áp ấy. Cô biết rằng mình đã tìm thấy một người đồng hành đúng nghĩa, người luôn đứng bên cô, dù có chuyện gì xảy ra. Ngày qua ngày, công việc của Thu trở nên suôn sẻ hơn. Cô được giao nhiều dự án quan trọng và bắt đầu nhận được sự công nhận từ đồng nghiệp và cấp trên. Tuy nhiên, áp lực vẫn không ít, nhất là khi cô cảm thấy mình phải cân bằng giữa công việc và gia đình. Một lần nữa, Thu lại cảm thấy lo lắng về việc liệu mình có thể tiếp tục duy trì mọi thứ một cách hoàn hảo hay không. Nhưng mỗi khi gặp khó khăn, cô lại nghĩ đến Khang, người luôn ở bên cạnh cô, và các con, những động lực lớn nhất trong cuộc sống của cô. Chương 11. Thử thách mới. Sau 6 tháng làm việc tại công ty mới, Thu bắt đầu nhận thấy những thay đổi lớn trong cuộc sống. Mối quan hệ giữa cô và Khang đã phát triển mạnh mẽ hơn, không chỉ là tình yêu mà còn là sự tin tưởng tuyệt đối. Tuy nhiên, một thử thách mới lại đến với gia đình cô. Công ty của Thu có kế hoạch chuyển cô đến một chi nhánh ở nước ngoài để giám sát một dự án quan trọng. Điều này đồng nghĩa với việc cô sẽ phải xa gia đình một thời gian dài. Cảm giác băn khoăn lại xuất hiện trong lòng cô. Làm sao để có thể cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình khi phải xa nhau một thời gian dài? Khang là người đầu tiên nhận ra sự lo lắng của cô. Anh tìm cách trò chuyện với Thu để hiểu rõ hơn về cảm xúc của cô. Em có lo lắng không, Thu? Chắc chắn sẽ rất khó khăn khi xa nhau như vậy. Thu gật đầu, ánh mắt buồn bã. Em không biết phải làm sao. Công việc là cơ hội lớn, nhưng em cũng không muốn bỏ rơi gia đình, đặc biệt là các con. Khang nhìn cô, ánh mắt đầy hiểu biết và kiên quyết. Anh hiểu, nhưng anh tin em sẽ làm được. Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua thử thách này. Em có thể tin tưởng anh để chăm sóc các con, và anh sẽ luôn ở đây, ủng hộ em. Thu cảm thấy nhẹ nhõm hơn khi nghe những lời này từ Khang. Cô biết rằng anh sẽ không bao giờ từ bỏ mình, dù cho cô có quyết định gì. Cuối cùng, Thu quyết định nhận công việc ở nước ngoài. Cô tin rằng đây là cơ hội quan trọng cho sự nghiệp của mình, và cô sẽ làm mọi thứ có thể để giữ vững mối quan hệ gia đình. Chương 12. Khoảng cách và sự gắn kết. Thời gian trôi qua nhanh chóng, và Thu đã ở nước ngoài được một vài tháng. Mặc dù công việc rất bận rộn, cô luôn dành thời gian gọi video về cho Khang và các con. Mỗi cuộc trò chuyện, dù chỉ trong vài phút, đều mang lại cho cô cảm giác ấm áp và gần gũi. Khang vẫn tiếp tục công việc ở nhà, chăm sóc các con và đảm bảo mọi thứ trong gia đình đều ổn. Anh cũng rất bận rộn, nhưng anh không bao giờ phàn nàn về việc thiếu thời gian dành cho bản thân. Anh hiểu rằng sự nghiệp của Thu là rất quan trọng đối với cô, và anh sẵn sàng hy sinh để giúp cô đạt được mục tiêu. Mỗi khi Thu cảm thấy mệt mỏi, cô lại nghĩ đến những lời động viên của Khang và sự hỗ trợ không ngừng của anh. Cảm giác yêu thương và sự gắn kết giữa họ chưa bao giờ phai nhạt, dù khoảng cách giữa họ ngày càng xa. Một ngày nọ, sau một cuộc gọi video dài, Thu nhìn thấy các con đang chơi đùa cùng Khang, và lòng cô bỗng nhiên trào dâng một cảm xúc mạnh mẽ. Cô nói, mẹ rất nhớ các con và nhớ anh, nhưng mẹ sẽ về nhanh thôi. Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua tất cả. Khang mỉm cười và vẫy tay với cô. Anh và các con luôn đợi em về. Cố gắng làm việc tốt nhé, Thu. Anh tin em. Chương 13. Cơn bão trong công việc.
Mọi thứ tưởng chừng như đang ổn định, nhưng bất ngờ, một cơn bão trong công việc lại ập đến với Thu. Dự án mà cô đang giám sát gặp phải một số vấn đề nghiêm trọng. Các kế hoạch bị trì hoãn, chi phí đội lên và một số đối tác quan trọng bắt đầu rút lui. Thu bị cuốn vào một vòng xoáy căng thẳng khi phải tìm cách giải quyết tất cả những vấn đề này trong thời gian ngắn. Cô không thể không cảm thấy lo lắng và áp lực. Những ngày làm việc kéo dài, thiếu ngủ và không có thời gian nghỉ ngơi khiến Thu cảm thấy mệt mỏi hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, cô biết rằng nếu không kiên trì và nỗ lực, mọi thứ sẽ sụp đổ. Một buổi tối, khi đang ngồi trong văn phòng với đống tài liệu chất đầy trên bàn, Thu nhận được một cuộc gọi từ Khang. Giọng nói của anh nhẹ nhàng, nhưng ẩn chứa sự quan tâm sâu sắc. Em sao rồi? Mọi chuyện ổn chứ? Thu cố gắng kiềm chế cảm xúc của mình, nhưng sự mệt mỏi và căng thẳng làm cô không thể giữ được bình tĩnh. Em không biết phải làm sao nữa, Khang. Dự án này đang gặp rất nhiều vấn đề. Em cảm thấy mình không thể giải quyết hết được mọi thứ. Khang im lặng một lúc, rồi anh nói, giọng đầy chắc chắn. Em đã làm rất tốt rồi, Thu. Em đừng quá khắt khe với bản thân. Dù kết quả như thế nào, anh luôn tự hào về em. Anh tin rằng em có thể vượt qua được. Hãy nhớ rằng, em không phải là một mình. Thu cảm thấy lòng mình ấm lại khi nghe những lời này. Mặc dù cô vẫn còn rất nhiều thử thách phía trước, nhưng sự ủng hộ của Khang đã giúp cô có thêm sức mạnh để tiếp tục. Chương 14, thử thách và sự khẳng định. Ngày qua ngày, Thu vẫn miệt mài làm việc. Cô gặp gỡ các đối tác, thảo luận với các nhóm khác nhau, và cuối cùng, từng bước, vấn đề trong dự án cũng dần được giải quyết. Cảm giác áp lực không hề giảm bớt, nhưng cô nhận ra rằng mình không thể từ bỏ. Cô không chỉ làm việc vì sự nghiệp mà còn vì gia đình, vì những gì cô đang xây dựng với Khang và các con. Một tháng sau, dự án cuối cùng cũng hoàn thành và đạt được những thành công đáng kể. Thu được cấp trên khen ngợi và giao cho cô nhiều dự án quan trọng hơn trong tương lai. Cô cảm thấy vô cùng tự hào về những gì mình đã làm được, nhưng quan trọng hơn cả, cô hiểu rằng mình có thể đứng vững và chiến đấu vì những điều mình tin tưởng. Một buổi tối, khi Thu trở về nhà sau một ngày dài, cô thấy Khang đang chơi với các con trong phòng khách. Anh nhìn thấy cô và nở một nụ cười dịu dàng. Em về rồi à? Dự án thế nào? Thu mỉm cười, ánh mắt lấp lánh tự hào. Cuối cùng thì cũng xong. Em cảm thấy như vừa vượt qua một con sóng lớn. Cảm ơn anh rất nhiều. Khang ôm cô vào lòng, nhẹ nhàng nói. Anh chỉ làm những gì anh cảm thấy đúng thôi. Em là người mạnh mẽ và anh luôn tin em. Đó là khoảnh khắc mà Thu nhận ra rằng, dù công việc có bao nhiêu khó khăn, gia đình vẫn là nguồn động viên lớn nhất đối với cô. Chương 15, tương lai tươi sáng. Một năm sau, Thu đã trở về quê hương sau một thời gian dài làm việc ở nước ngoài. Dự án mà cô tham gia đã thành công vượt ngoài mong đợi, và cô đã có thể tạo dựng một vị trí vững chắc trong công ty. Tuy nhiên, những gì làm cô hạnh phúc nhất chính là được trở về bên gia đình, cùng Khang và các con. Ngày cô trở về, cả nhà tổ chức một bữa tiệc nhỏ để chào đón sự trở lại của Thu. Khang nói trong ánh mắt đầy tự hào. Anh biết em sẽ làm được mà. Em đã vượt qua được mọi thứ, và giờ đây, chúng ta có thể cùng nhau xây dựng tương lai. Thu cười, nắm tay anh thật chặt. Cảm ơn anh, Khang. Em biết rằng mình không thể đi đến đâu nếu thiếu anh. Cả gia đình cùng nhau ngồi lại, trò chuyện vui vẻ và hạnh phúc. Thu biết rằng con đường phía trước sẽ không bao giờ dễ dàng, nhưng với sự hỗ trợ từ Khang và các con, cô có thể đối mặt với bất kỳ thử thách nào. Và quan trọng hơn, cô hiểu rằng gia đình chính là sức mạnh lớn nhất giúp cô vững vàng trên mỗi bước đi. Bài học từ câu chuyện. 1. Kiên trì và quyết tâm là chìa khóa thành công. Dù gặp phải vô vàn khó khăn trong công việc và cuộc sống, Thu không bao giờ bỏ cuộc. Cô kiên trì đối mặt với thử thách, luôn tìm cách giải quyết vấn đề thay vì than vãn hay từ bỏ. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta rằng, dù có khó khăn đến đâu, nếu chúng ta không từ bỏ và tiếp tục nỗ lực, kết quả sẽ đến. 2. Gia đình là nguồn động viên vô giá. Trong những lúc căng thẳng và mệt mỏi, Thu nhận được sự hỗ trợ tinh thần từ Khang và gia đình. Câu chuyện cho thấy tầm quan trọng của một môi trường gia đình yêu thương và đầy sự động viên. Khi ta có gia đình bên cạnh, mọi thử thách trở nên dễ dàng vượt qua hơn. 3. Đừng quá khắt khe với bản thân. Thu từng cảm thấy mệt mỏi và tự trách mình khi công việc trở nên quá tải. Tuy nhiên, cô nhận ra rằng mình không cần phải làm tất cả một mình và cũng không cần phải hoàn hảo mọi lúc. Lời khuyên rút ra là, chúng ta nên biết chấp nhận sự không hoàn hảo và cho phép bản thân nghỉ ngơi khi cần thiết. 4. Tự tin vào khả năng của chính mình. Dù là người phụ nữ trong một môi trường công việc đầy thử thách,
Thu đã chứng minh được năng lực và sự mạnh mẽ của mình. Câu chuyện cho thấy rằng, khi tin tưởng vào khả năng của bản thân, chúng ta có thể làm được những điều lớn lao mà mình chưa từng nghĩ tới. 5. Tình yêu và sự hỗ trợ trong mối quan hệ. Thu và Khang là một ví dụ điển hình của mối quan hệ tình yêu trưởng thành, trong đó cả hai luôn cùng nhau chia sẻ và hỗ trợ nhau trong công việc cũng như trong cuộc sống. Câu chuyện này nhấn mạnh rằng, tình yêu và sự hiểu biết lẫn nhau sẽ giúp cả hai vượt qua những thử thách trong cuộc sống. 6. Thành công không chỉ là kết quả, mà là quá trình. Cuối cùng, Thu không chỉ đánh giá thành công của mình qua kết quả dự án, mà cô còn nhận ra rằng quá trình vượt qua khó khăn, học hỏi từ thất bại và kiên cường không bỏ cuộc mới là điều thực sự quan trọng. Thành công đến từ sự chuẩn bị và hành động bền bỉ qua thời gian. Câu chuyện này có thể là một lời nhắc nhở cho mỗi chúng ta rằng dù cuộc sống có thể khó khăn và đầy thử thách, nhưng chỉ cần ta có kiên trì, tình yêu và sự hỗ trợ từ những người xung quanh, chúng ta sẽ luôn tìm được ánh sáng ở cuối con đường.